Đu đủ Florida bao ngon. Thấy trái không? Ở Florida Mỹ nè. Đây, trồng ha không? Thấy rõ ràng không? Đó, trồng đu đủ mà nó tốt như Việt Nam vậy đó. Thấy chưa? Hay chưa? Hay chưa? Đây, cây nào như cây nấy nha. Đó, cây này nhỏ nè. Cây này giống trái dài nè. Đó, bao ngon, thấy không? Đó, trồng là đặt quay là riêu đàng hoàng nha. Đó, thực chất đàng hoàng nha, thấy chưa? Thấy đủ pho ra trồng không?